Chuyến tàu khởi hành, xin vị chắc tay vị. Thế vẫn đang chiến đấu à? Cái con kẻ hiệu chịu này mạnh thế sao? Xong việc thì qua đây cả đi. Chúng ta lấy lớp nào? Ngầu bà cháy. Hóa ra thầy đợi để biểu diễn cho tụi mình lắc mắt. Được rồi, tập trung tinh thần vào học. Quái thú có phân cấp. Nói một cách đại khái, si thú thuộc cấp D, săn thú thuộc cấp C. Tuy nhiên kẻ hiệu triệu trong đám săn thú, dù sức chiến đấu chỉ tầm thường, Hưng lại có đặc tính lãnh đạo. Em được xếp vào C cộng. Nhớ cho kỹ, nếu các cậu gặp phải quái thú từ C cộng trở lên và có đủ thực lực tuyệt đối để đấu với nó, bắt buộc phải thực hiện quy trình tam vấn. Tam vấn ư? Ngươi là ai? Ngươi đi về đâu? Chọn lấy sự khoan dung hay là cái chết? Cái chết. Ta thật sự nghĩ các ngươi được sản xuất hàng loạt từ cùng một lò, cứ như cái máy nhại. Đó là một tiếng nỉ non ai oán, thanh khiết mà rùng rợn, bi thương đến tột cùng, như tiếng khóc than của loài kỵ ngư nơi biển thẳm, khóc thương cho một vận mệnh cổ xưa nào đó. Âm thanh này sao lại quen thuộc đến thế? Mình nhớ ra rồi, ông nội trước lúc lâm chung cũng từng phát ra âm thanh ai oán thế này. Chẳng lẽ ông nội chính là kẻ hiểu chịu? Ngươi hát gì thế hả? Trả lời ta. Chết rồi. Kẻ hiệu triệu là loài đặc biệt. Sau khi thú hóa, chúng vẫn giữ được lý trí và cảm xúc gần giống con người. Vì vậy chúng ta mới cố gắng giao tiếp với chúng. Nhắc nhẹ nè, những loại như kẻ sát phạt, kẻ phá man loại này cơ bản là lũ khát máu điên cuồng, cứ chém thẳng tay là xong. Buổi học phụ đạo kết thúc, mọi người có phát hiện ra điểm gì bất thường không? Thưa thầy, tôi nhớ lúc chúng ta đến toa này, thầy đã đá bay cánh cửa rồi mà. Vậy mà giờ sao nó lại đóng chặt thế kia? Trời đất ơi, bên kia có người. Khoan đã, đó chẳng phải là cao cuối mà chúng ta vừa đi qua sao? Rõ ràng lúc trước nói trống không mà. Cứu mạng với, mau mở cửa ra. Khổ thúc, làm sao bây giờ? Cứu tôi với, cứu mạng tôi. Các cậu lùi lại. Đóng cửa, mau đóng cửa lại. Nhiều quá vậy. Thầy, để tôi. Mạnh lên rồi đấy, chỉ trong nháy mắt đã dọn sạch cả to quái thú. Chủ yếu do địa hình thuận lợi, có thể tập trung hỏa lực. Sao vậy? Bị thương chỗ nào à? Đừng sợ, để tôi tiêm thuốc cấp cứu cho cậu. Đừng. Tôi không sao. Lúc nãy cậu làm sao thế? Làm tôi hết cả hồn. Hỏa diệm của tôi đã lên cấp 3 rồi. Cái cảm giác đó sảng khoái vô cùng. Ghê tởm. Đồng ý. Tôi cũng đâu muốn thế. Mấy người không thấy vậy sao? Tôi cũng thấy thế, đúng là rất sảng khoái. Cứ như là đám đàn ông các người ai cũng biến thái vậy sao? Chủ đội trưởng ra. À này, cảm ơn mọi người. Người hay là thú? Người là người thật, người thức tỉnh, giống như các vị. Trong toa nhiều thú như vậy, làm thế nào cậu sống sót được? Để tôi cho các vị xem, là các vị biết ngay. Quần áo thì rách bươm hết cả, nhưng lại không hề có một vết thương nào. Năng khiếu của tôi là khiết nhân, số thứ tự 69, hệ thủ hộ, có thể khiến da thịt hóa thành kim loại, phòng ngự cực cao. Nhưng nếu các vị không mở cửa, e là tôi cũng không trụ được bao lâu nữa. Cảm ơn các vị nhiều. Tôi là đội phó đội 2 của Bách Xuyên đoàn, Vương Phi, cứ gọi tôi là Lão Vương được rồi. Lão Vương, chào chú. Chào cậu, chào cậu. Sao chết? Thằng nhóc này từ bao giờ mà lễ phép thế nhỉ? Đúng là trẻ nhỏ dễ dạy. Lão Vương này, chúng tôi là người của 12 con giáp, nhận ủy thác của Bách Xuyên đoàn đến giải cứu các cậu. Nhanh vậy sao? Tôi còn tưởng đội cứu viện ít nhất phải 1 ngày sau mới tới nơi. 1 ngày? Không phải đã trôi qua 3 ngày rồi sao? 3 ngày ư? Không thể nào. Chúng tôi vào đây nhiều nhất cũng cỡ 1 tiếng đồng hồ thôi. Anh ta không nói dối. Chuyện này, kể lại mọi chuyện đã xảy ra sau khi cậu lên tàu cho tôi nghe, không được bỏ sót bất kỳ chi tiết nào. Khi đó, tức là khoảng hơn 1 tiếng trước, đội 2 Bách Xuyên đoàn chúng tôi gồm 9 người, tất cả đều lên toa cuối cùng của tàu điện ngầm. Khi tàu dừng ở ga, có vài hành khách bước lên toa. Cảnh tượng lúc đó vô cùng quỷ dị. Chúng tôi chỉ đành giả làm hành khách bình thường,
không dám hé răng nửa lời. Đáng tiếc một thành viên trong đội chúng tôi Tinh Tinh vì quá sợ hãi đã để lộ sơ hở, khiến một kẻ hiệu triệu để ý tới. Tinh Tinh là người đầu tiên bỏ mạng, bị đàn thú xuống lại sâu xé. Trận chiến thảm khốc bắt đầu từ đó. Chúng tôi dù thắng, nhưng lại mất thêm một đồng đội nữa và một người bị trọng thương. Còn chưa kịp tiếp tế, tàu lại dừng ở ga kế tiếp. Hành khách trên sân ga nhìn thấy cảnh tượng thê thảm trong toa tàu thì khỏi phải nói. Một đàn thú mới lại thức tỉnh, lại một vòng tử chiến đẫm máu. Con tàu cứ dừng lại liên tục, thú thì tràn ra không ngớt. Đội chúng tôi tổn thất nặng nề, chỉ có thể chạy ngược về phía đầu tàu, mong đến được buồng lái để dừng con tàu lại. Khi chúng tôi đến được toa đầu tiên, tàu lại dừng ở một nhà ga nữa. Bên ngoài lúc nhúc toàn quái thú. Trình Hâm bảo tôi dùng thân mình chặn cửa tàu trước, đừng để lũ quái đó tràn vào. Tôi kích hoạt thiết nhân cố sống cố chết giữ chặt cửa, nhưng ngay khi họ vào được buồng lái, lập tức đóng sập cửa lại sau lưng tôi. Là một điếu không? Cảm ơn. Từ hồi có con bé, tôi bỏ thuốc rồi. Anh có con rồi à? Con cái, sang năm là vào tiểu học rồi. Thôi đừng lạc đề nữa, nói chuyện chính. Tôi dựa vào năng lực thiết nhân chặn cửa tàu. Cuối cùng chỉ có 2 con quái vật lọt vào được, phải liều mạng ra mới hạ gục được chúng nó. Sau đó tôi cứ đập cửa buồng lái liên tục, nhưng bên trong tuyệt nhiên không một tiếng trả lời. Lúc đó tức điên lên, tôi tông thẳng vào cánh cửa. Nhưng khi nhìn vào bên trong, tôi chết lặng người. Chẳng lẽ cậu đột nhiên quay trở lại điểm xuất phát? Đúng vậy, tôi phát hiện mình đã quay trở lại toa đầu tiên. Lúc đó tôi còn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Con tàu lại vào ga, rồi một đám hành khách nữa lại bước lên. Trong đám đó lại có cả kẻ hiệu triệu. Hơn chục con thú chứ ít gì. Một mình tôi làm sao chống lại nổi, chỉ có thể hóa kim loại toàn thân còn rúm ở góc toa chờ chết. Trong đầu tôi lúc đó chỉ toàn hình ảnh vợ con, cũng không biết đã gắng gượng được bao lâu. Bỗng nhiên nghe thấy tiếng đánh nhau ở toa thứ 2, còn có cả tiếng người nói chuyện nữa. Tôi như phát điên lao về phía cửa toa, và rồi các vị đã mở cửa cứu tôi. Thả lòng đi, đại nạn không chết, ắt có phúc về sau. Không ngờ chúng lại nối liền với nhau, toa đầu tiên và toa cuối cùng này. Anh nhận thử xem, đây có phải là Tinh Tinh không? Phải, là Tinh Tinh. Con bé mới ngoài 20, vừa mới kết hôn thôi. Rõ ràng là con tàu này nối liền đầu cuối, giống như một vòng lặp Mobius vậy. Vì vậy tôi mạnh dạn đưa ra giả thuyết, con tàu này tuy liên tục di chuyển, nhưng thực chất không hề đi đâu cả. Ý cậu là sao? Mọi người có thể tưởng tượng con tàu này như một cái vòng đu quay nằm ngang. Nó cứ chạy mãi, nhưng thực ra chỉ là đang xoay tròn tại một chỗ. Chả trách con tàu chạy êm du thế. Chúng ta có thể hiểu thế này, mỗi toa tàu chính là một carbon của vòng đu quay đó. Trong mắt ta, chúng nối liền nhau, nhưng thực chất giữa các toa bị ngăn cách bởi một không gian đặc dị. Cứ cách một khoảng thời gian, các carbon này sẽ vào ga dừng lại, sau đó lại có hành khách lên xuống. Những hành khách này thực chất đều là thú, chúng cứ mãi mãi đóng vai con người, mãi mãi lặp đi lặp lại việc ngồi trên chuyến tàu tuần hoàn này, chẳng khác nào ngục tù vĩnh cửu, cho đến khi chúng ta đột nhập vào đây. Các vị không thấy cảnh tượng này quen thuộc lắm sao? Làng cổ ra, chính xác. Vậy thì nơi đây chắc chắn là một động phù văn. Chắc chắn phải có mạch phù văn ở bên trong. Trời đất quỷ thần ơi, trong vòng 1 tháng tìm được hẳn 2 mạch phù văn. Đây là cái vận may trò má gì thế này? Đúng là thế, vớ được cái vận may trò má. Vậy theo cậu, bọn người của Trình Hâm đã đi đâu rồi? Không biết nữa. Theo lý mà nói, họ đáng lẽ phải quay về điểm xuất phát sớm hơn và gặp chúng ta rồi mới phải. Chắc là bị giết cả rồi. Không đúng, kể cả nếu họ bị giết, cũng phải để lại dấu vết chiến đấu ở đây chứ. Thi thể của đồng đội anh chính là bằng chứng. Tôi nghĩ mọi người có thể đã bỏ qua một điểm quan trọng. Lối thoát trên con tàu này không chỉ có những cánh cửa nối giữa các toa. Phải rồi, còn có cả cửa lên xuống tàu nữa. Chẳng lẽ bọn họ đã xuống tàu giữa chừng? Rất có khả năng. Trình Hâm không phải kẻ ngu, nếu cứ ở lại trên tàu sẽ chỉ phải đối mặt với lũ thú vô tận. Rất có thể hắn đã gặp may đến được một sân ga vắng vẻ, quyết đoán xong ra ngoài, rời khỏi con tàu ma này. Hợp lý. Mọi người nghỉ ngơi chút đi, lát nữa sẽ có việc phải làm đấy. Việc gì cơ? Dương Dương, em chắc chắn hiểu ý tôi mà. Giải thích cho mọi người đi. Gọi tôi là Dương Dương nghe gớm chết đi được. Thầy không định dọn sạch bản đồ đấy chứ? Em quả là con giun trong bụng tôi mà. Ai thèm làm con ký sinh trùng trong ruột già của thầy chứ? Dọn sạch bản đồ là thuật ngữ trong game, nghĩa là giết sạch toàn bộ quái vật trên cả bản đồ. Cái gì? Các người điên hết rồi sao? Có biết ở đây có bao nhiêu ga không? Mỗi ga lại có bao nhiêu thú không? Giết sạch. Các người làm nổi không? Làm được chứ? Chỉ là hơi tốn sức thôi. Anh đừng có mà chém gió. Lão Vương này, thực lực của ông thế này xếp hạng 9 đấy. Thầy à, ngài vất vả rồi. Theo như lời Cao Dương nói, con tàu này nối liền đầu cuối, cứ quay vòng tại chỗ mãi, không có điểm bắt đầu, cũng chẳng có điểm kết thúc. Đây chắc chắn là do mạch phù văn giở trò quỷ.
Chúng ta cứ ngồi ì trên tàu thế này cũng là chờ chết. Vậy nên phải tìm cho ra lối thoát, hay ra khỏi cái vòng lặp chết tiệt này. Đồng ý. Tiếp theo, mỗi khi tàu dừng ở ga nào, chúng ta đều sẽ xuống xe. Có thú thì giết sạch, không thì lật tung mọi ngóc ngách lên mà tìm. Dù phải đào sâu 3 thước đất, cũng phải tìm cho ra lối thoát. Tàu đã đến ga, xin mời hành khách trật tự lên xuống. Lại còn thông báo nữa chứ. Lần này bài tập khá nhẹ nhàng, một người là đủ rồi. Ai muốn xử lý nào? Để tôi. Xong rồi. Vị mỹ nữ này chắc hẳn là cao thủ trong tổ chức của các vị rồi. Người mới thôi, mới gia nhập được 1 tháng. Ga này không có lối thoát. Ga tiếp theo. Con cái tôi này, dễ thương không? Dễ thương lắm, đôi mắt con bé long lanh như nước vậy, giống hệt mẹ nó. Nếu không phải vì mẹ con họ, tôi cũng chẳng muốn lăn lộn ngoài tiền tuyến này đâu. Lần này mà sống sót trở về được, tôi sẽ xin chuyển sang làm công việc bàn giấy ngay lập tức, chắc chắn không vấn đề gì. Lão Vương, anh lưu số điện thoại của tôi vào đi. Đợi khi nào con tôi chào đời, tôi sẽ tìm anh học hỏi kinh nghiệm. Nhất định rồi. À đúng rồi, con cái tôi vẫn chưa nhận cha đỡ đầu. Hay là nhận anh luôn nhé. Được chứ, con tôi sau này cũng sẽ nhận anh làm cha đỡ đầu. Lại đến ga nữa rồi, hy vọng đây sẽ là điểm dừng cuối cùng. Đã dọn sạch 7 nhà ga rồi, vẫn không tìm thấy lối thoát. Kẻ sát phạt, kẻ phàm ăn, loại nào cũng đã gặp qua, nhưng nhờ có đấu hổ nên đều hữu kinh vô hiểm. Có điều ai nấy đều đã thấm mệt, bởi vì cuộc tàn sát này dường như không có hồi kết. Nơi này hình như đã bị ai đó dọn qua rồi. Lão Vương, xem chỗ này này. Nó bị trúng độc rồi, là độc nhện của Trình Hâm. Bọn họ chắc chắn đã xuống tàu ở nhà ga này. Tốt quá rồi, mấy người bọn họ vẫn còn sống. Vậy thì lối thoát chắc chắn ở gần đây thôi. Tìm thấy rồi, lối thoát khỏi vòng lặp Mobius. Lão Vương da dày thịt chắc, đi trước cùng tôi. Cao Dương ở giữa, phụ trách chiếu sáng. Hoàng Ngưu cũng ở giữa, phụ trách yểm trợ hai bên. Bạch Thố và Thanh Linh bọc hậu, tất cả mở to mắt ra đấy. Ánh sáng này là sao vậy? Đi sát vào. Đây là... Cứ tưởng sẽ quay về được mặt đất, không ngờ lại là một không gian dưới lòng đất khác. Còn có cả một cây cổ thụ kỳ quái nữa. Phía dưới gốc cây này chính là đường hầm tàu điện ngầm đúng không? Vậy có thể hiểu là tất cả mọi chuyện đều do nó gây ra. Cao Dương, cậu nhìn đi đâu vậy? Bạch Thố, giọng của cô sao nghe kỳ lạ vậy? Giọng của cậu cũng kỳ lạ lắm. Là thính giác của mình có vấn đề sao? Giọng mọi người nghe không đúng lắm, cứ như vọng lại từ xa hàng chục mét vậy. Xem ra, cảm giác của mọi người đều giống nhau. Nơi này rất quỷ dị. Tiếp tục giữ vững đội hình, quan sát cẩn thận xung quanh, luôn trong tư thế sẵn sàng chiến đấu. Sao vậy? Lão Vương, cậu nhận ra người này sao? Cốc Lăng. Tỉnh lại Cốc Lăng, tôi đến cứu cô đây. Lão Vương, bình tĩnh. Cô ấy chết rồi. Đều tại tôi. Tại tôi đã không ngăn cản Trình Hâm đưa mọi người vào đây. Nhìn vào biểu cảm của người chết, cô ta dường như vô cùng kinh ngạc trước khi chết. Trên người không có vết thương nào khác, có lẽ đã không kịp phản ứng. Nguyên nhân tử vong, một phát đạn xuyên tim. Chết chưa được bao lâu, máu vẫn chưa đông lại. Chúng đạn ư? Thú cũng biết dùng súng sao? E là không thể. Bản thân cơ thể của thú đã là vũ khí cực mạnh rồi, chúng không cần dùng đến súng. Khoan đã, bản thân người chết này cũng là một tay súng. Tự sát gần như loại trừ, còn chưa kịp xuất súng ra khỏi bao. Hơn nữa người tự sát thường không nhắm vào tim, chắc chắn là bị sát hại. Thông tin hữu ích chỉ có bấy nhiêu thôi. Đều là thành viên trong đội của cậu sao? Đúng vậy, tất cả đều chết hết rồi, chỉ không thấy bóng dáng Trình Hâm đâu cả. Ở đây, tôi ở đây. Mau, mau giúp tôi với. Là giọng của Trình Hâm. Tên khốn đó vậy mà vẫn còn sống. Mau, mau cứu tôi. Đồ khốn nạn. Tại sao bọn họ đều chết cả rồi, chỉ còn mình mày sống sót? Ở đây rốt cuộc đã xảy ra chuyện quái quỷ gì? Phù văn. Chúng tôi tìm thấy mạch phù văn rồi. Mạch phù văn ở đâu? Cái cây. Trong thân cây có một cái hốc. Đúng, ở ngay trong hốc cây đó.
Vậy tại sao mày không vào lấy đi? Tôi vào rồi. Ngay lúc đó chúng tôi đều đã vào trong. Rồi bị tấn công. Tất cả mọi người đều chết. Tôi cũng suýt là tối mạng rồi. Thứ gì đã tấn công các người? Ở đây không hề có dấu vết hoạt động của quái thú. Không biết. Tôi không biết. Đừng giết tôi. Giúp tôi với mà. Làm ơn giúp tôi. Tên này không phải đang giả điên giả dại đấy chứ? Mặc kệ hắn đi, chúng ta đi kiểm tra trực tiếp. Nơi quỷ quái này tốt nhất không nên ở lại lâu. Tôi có cảm giác không lành. Đồng ý. Đã đi vòng quanh 2 lượt rồi. Làm gì có cái hốc nào đâu. Ở ngay đây mà. Vừa nãy rõ ràng nó còn ở đây. Nó đến rồi. Nó đến rồi kìa. Những đường vân này giống hệt như trên mạch phù văn. Trình Hâm, bên trong đó rốt cuộc có thứ gì? Nguy hiểm lắm. Nguy hiểm. Thằng ngu này. Để tôi vào xem thử trước. Không được. Em biết thể rất mạnh, nhưng không cần thiết phải mạo hiểm như vậy. Nhỡ đâu cái hốc cây này nhốt thể lại, mà người ở bên ngoài lại gặp nguy hiểm, rất có thể sẽ xảy ra thương vong. Hay là cứ ném tên này vào trước đi. Đừng mà. Tôi không muốn vào đó đâu. Nhưng cho dù có ném hắn vào, khả năng cao là hắn cũng sẽ chết ở trong, sẽ không mang lại được bất kỳ thông tin giá trị nào. Mà trong chúng ta ngoài thầy đấu hổ ra, không một ai có thể đảm bảo sẽ toàn mạng trở ra từ đó. Cứ chần chừ mãi thế này không phải là cách. Để tôi đi cho. Lão Vương, anh còn có gia đình, không cần thiết phải mạo hiểm. Cứ kéo dài thêm nữa, tất cả mọi người đều sẽ nguy hiểm. Lúc đó Trình Hâm khăng khăng đòi lên tàu. Nếu tôi có thể cương quyết cản hắn, mọi người đã không phải chết. Tôi phải làm gì đó. Không thể để họ hy sinh một cách vô ích được. Lão Hoàng, cảm ơn ý tốt của anh. Trong số chúng ta ở đây, phòng ngự của tôi là cao nhất, thích hợp nhất để dò đường. Ngay khi vào trong tôi sẽ kích hoạt thiết nhân. Đợi tôi xác nhận an toàn, các vị hãy vào sau. Cẩn thận đấy. Yên tâm đi, mạng tôi dai lắm. Anh nhất định phải bình an trở về đấy. Đây, sao nhanh thế được? Lão Vương, sao anh lại ra nhanh thế? Nhanh. Ở bên ngoài các người đã qua bao lâu rồi? Khoảng 2 giây. Không thể nào. Tôi ở bên trong đó ít nhất cũng phải 5 phút. Bên trong có gì? Tìm thấy mạch phù văn chưa? Không, bên trong chẳng có gì cả. Biết miêu tả thế nào nhỉ? Giống như một khoảng không hư vô vậy. Không có trời, cũng chẳng có đất. Xung quanh chỉ một màu trắng lá. Cơ thể tôi lúc thì rơi xuống, lúc thì lại lơ lửng bay lên. Cứ vật vờ như thế mấy phút liền. Rồi trước mắt tôi đột nhiên xuất hiện một lỗ hổng ánh sáng lơ lửng. Tôi đưa tay chạm vào nó, và rồi bước ra ngoài này. Anh chắc chắn là không nhìn thấy mạch phù văn chứ? Thật sự không thấy. Thằng khốn Trình Hâm chắc chắn đã lừa chúng ta. Khoan đã, Trình Hâm đâu rồi? Kia kìa, hắn ở trên cây. Thằng danh con Trình Hâm, không thể để hắn chạy thoát được. Mau đuổi theo. Leo nhanh dữ vậy. Cả lũ các người là khỉ à? Tăng tốc lên, phía trước hình như có biến. Sao không đuổi nữa? Trình Hâm mày đúng là đồ chó tạp chủng. Hắn thế này là... Chết rồi. Là các người đã giết hắn. Lúc tôi đuổi kịp, hắn đã chết rồi. Chết vì trúng độc. Khoan đã, hình như hắn trúng phải độc nhẹ. Làm sao hắn lại có thể chết bởi chính năng khiếu của mình? Chẳng lẽ hắn tự sát? Không thể nào, thằng xúc sinh Trình Hâm này tham sống sợ chết lắm. Dù chỉ một tia hy vọng sống, hắn cũng giãy giụa đến cùng. Tình hình không ổn rồi. Phải nhanh chóng tìm ra lối thoát mới được. Khoan đã, cái cô Cốc Lăng kia cũng là một tay súng, và cô cũng bị bắn chết bởi súng. Đúng vậy. Vậy nên Cốc Lăng cũng là tự sát. Cốc Lăng không phải tự sát. Người tự sát sẽ không dùng súng bắn vào ngực mình, cũng sẽ không sau khi nổ súng xong lại còn có thể bình tĩnh nhét súng trở lại vào bao. Vậy chỉ còn lại một khả năng duy nhất, khả năng rõ ràng nhất, nhưng cũng là khả năng mà chúng ta không muốn chấp nhận nhất. Bọn họ rõ ràng không phải tự sát, nhưng lại chết bởi chính năng khiếu của bản thân. Chẳng lẽ bọn họ bị giết bởi chính bản thân mình? Điều này không thể nào. Trời đất ơi, nếu đúng là như vậy thì đúng là gặp ma giữa ban ngày rồi. Hai người đừng úp úp mở mở nữa, nói thẳng ra xem nào. Rốt cuộc chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Mọi người không cảm thấy cái cây này rất giống một chiếc đồng hồ cát sao? Thứ đang cháy bên trong thân cây trông như những hạt cát phát sáng vậy. Những hạt cát này đang cháy hết xuống phần gốc rễ.
cho nên phần ngọn càng lúc càng tối, còn phần gốc rễ lại càng lúc càng sáng. Nhưng điều đó thì giải thích được gì? Lão Vương, chú đã từng nghĩ xem bên trong cái động phù văn này ẩn giấu loại mạch phù văn nào chưa? Đồng hồ cát, chuyến tàu tuần hoàn, thời gian trôi đi khác thường. Thời không, là phù văn thời không. Thời không ở nơi này đang bị dị thường hóa, vì thế mới có vô số hiện tượng kỳ quái xảy ra. Mà cái thứ giống như gốc cây kia hẳn phải là lõi trung tâm của toàn bộ không gian này. Mạch phù văn có lẽ thực sự nằm ở bên trong đó. Có điều, đã bị ai đó lấy đi mất rồi. Ai lấy đi chứ? Nhưng ở đây ngoài chúng ta ra làm gì còn ai khác, mà đồng đội của tôi đều chết cả rồi. Chưa chắc. Cái xác Trình Hâm này, phần bụng không hề có vết thương. Phá án được rồi, gã này không phải là Trình Hâm mà chúng ta đã cứu. Mấy người đừng nói đùa kiểu đó chứ. Các người không định nói là còn có một Trình Hâm khác đấy chứ? Không chỉ có Trình Hâm đâu, Cốc Lăng và những người khác có lẽ cũng đều có một phiên bản khác tồn tại. Năng lượng hình như lại chảy xuống gốc rễ nữa rồi. Cao Dương, hắt lửa lên. Khoan đã, phía trên đó hình như có gì đó. Không, không, không thể nào. Phía trên đó toàn bộ đều là thi thể của thành viên đội 2. Tất cả đều chết bởi chính năng khiếu của bản thân họ. Bọn họ đang tàn sát lẫn nhau. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Tôi đoán rằng mọi người Trình Hâm cũng đã vào trong hốc cây đó và lấy được phù văn thời không. Nhưng vì một lý do nào đó đã dẫn đến sự vặn vẹo và hỗn loạn của thời không. Vì vậy những kẻ rời khỏi hốc cây không chỉ có 5 người bọn họ, mà còn có họ ở các dòng thời gian khác. Những Trình Hâm đó có thể đến từ quá khứ, cũng có thể đến từ tương lai. Đằng nào thì đám Trình Hâm này cũng đều chạy tới thời không hiện tại rồi. Đối với dòng thời không này mà nói, mạch phù văn chỉ có một, và bản thể thực sự của mỗi người cũng chỉ có một mà thôi. Cho nên, những bản thể từ các dòng thời gian khác nhau chắc chắn sẽ tàn sát lẫn nhau để tồn tại. Đầu tôi đau quá. Cao Dương nói đúng rồi. Giờ tôi có thể nhìn thấy tất cả rồi. Những chuyện đã xảy ra trước đây và cả những chuyện sắp xảy ra sau này. Mau chạy đi, không gian này sắp sụp đổ rồi. Chúng ta sẽ bị mắc kẹt vĩnh viễn trong cái thời không vặn vẹo này mất. Lối thoát ở đâu? Trên đỉnh đầu có một lối thoát. Khi năng lượng của cái cây này chảy hết xuống gốc rễ, mọi thứ sẽ bị thiết lập lại từ đầu. Nhanh, chúng ta mau đi. Cố gắng lên, ở ngay trên đó thôi. Chậm lại. Đi chết đi. Tao mới là Trình Hâm thật sự. Kẻ đáng chết là mày. Kẻ sống sót cuối cùng mới là Trình Hâm thực sự. Trình Hâm, là các người tìm mày mãi đấy. Đừng giết tôi, đây là mạch phù văn. Cái thằng Trình Hâm lừa các người vừa mới chết rồi. Tôi với các người không thù không oán. Tôi chỉ muốn rời khỏi cái nơi quỷ quái này thôi. Xin các người tha cho tôi. Mạch phù văn hệ thời không đã lấy được. Lão Vương, thời gian có hạn, mau dẫn đường đi. Khốn kiếp. Lão Vương, nắm chắc vào. Đây là hai Lão Vương. Ai mới là thật? Cao Dương, cậu mau buông tay ra. Hắn là đồ giả, tôi mới là thật. Cao Dương, đừng nghe lời hắn. Tôi mới chính là Lão Vương thuộc dòng thời gian này. Hắn là Lão Vương của 5 phút sau, cho nên hắn mới bị đau đầu, trí nhớ mới bị hỗn loạn. Lúc Lão Vương vào hốc cây chưa đầy 2 giây đã lập tức chui ra, lại còn nói mình ở trong đó ít nhất 5 phút. Cho nên người vẫn luôn đi theo chúng ta nãy giờ là Lão Vương của 5 phút sau. Còn Lão Vương bị thương ở trán này mới chính là Lão Vương thuộc dòng thời gian hiện tại. Thì có khác gì chứ? Tôi là anh cũng là tôi. Quan tâm quái gì hắn là của hiện tại hay 5 phút sau. Tôi chỉ cần một thằng Lão Vương là đủ rồi. Vậy tại sao không thể là tôi? Tôi vốn thuộc về dòng thời gian này. Tôi tuyệt không thể chết được. Vợ và con gái tôi còn đang đợi tôi về nhà. Bọn họ cũng đang đợi tôi. Thật là khó chọn quá đi. Căn bản là không thể quyết định được. Khốn kiếp, tao mới là thật. Mẹ kiếp, mày nói láo. Ta không có thời gian phân định thật giả với các người. Dẫn đường mau, nếu không ta giết cả hai. Được. Đến đỉnh rồi. Lối thoát rốt cuộc ở đâu? Sắp xuất hiện rồi, lát nữa cậu sẽ biết thôi. Làm sao mà chú biết được? Hắn và cả tôi trong đầu đang lóe lên hàng ngàn hàng vạn hình ảnh khác nhau. Đó đều là những gì tôi đã trải qua ở các nhánh thời gian khác. Những kết cục khác của chính mình. Tôi đã trải qua vô số lần trốn thoát, cả thành lẫn bại. Tôi rất chắc chắn chính là ở đây. Xuất hiện rồi sao?
Rõ rồi. Cao Dương, nắm chắc lấy nhau, đừng để bị hút xuống dưới. Cơ thể nặng trĩu, cố gắng lên. Lối thoát, đó chính là lối thoát. Nhưng chúng ta bây giờ căn bản không thể leo lên được. Bạch Thố, đã hiểu. Mau theo kịp. Nắm chắc vào. Trọng lực hình như đã bị triệt tiêu một phần. Sắp ra được rồi. Nắm chặt vào, đừng buông tay. Càng lúc càng nặng. Tay tôi sắp gãy đến nơi rồi. Nếu cậu dám buông tay, tôi đảm bảo cậu sẽ phải chết rất thảm. Tại sao lối thoát đột nhiên lại bị kẹt thế này? Rõ ràng đã có tác dụng rồi mà. Chẳng lẽ là bởi vì... Lão Vương, mọi người cuối cùng cũng quay về rồi. Em còn tưởng là không bao giờ gặp đại chị nữa đấy chứ. Manh Tiểu Dương, em chú éo ai đấy? Chị Thố của em phúc lớn mạng lớn nhé. Cứ tưởng phải đánh trận kéo dài. Mua bao nhiêu là đồ dự trữ. Xem ra đành phải tự mình tiêu hóa hết vậy. Thiên Cổ, chúc mừng nhé. Phù văn thời không, đúng món tủ của cậu rồi. Bọn họ đều chết cả rồi. Đều là lỗi tại tôi, đã không ngăn cản bọn họ. Đừng quá tự trách mình. Cô đã cố gắng rồi. Không, là tôi đã không đủ kiên quyết. Thực ra trong thâm tâm tôi cũng thầm hy vọng rằng họ có thể tìm thấy mạch phù văn. Là tôi đã hại chết họ. Người của Bách Xuyên đoàn các cô thật sự rất thích ông hết trách nhiệm về mình nhỉ. Lão Vương cũng từng nói y hệt như vậy. Thật vậy sao? Vậy anh ấy ra đi, có đau đớn lắm không? Không còn bị thời gian trói buộc nữa. Hắn đã được tự do. Vậy thì tốt. Tôi đã báo cáo tình hình lên tổng bộ rồi. Được, vậy cô với tư cách đại diện của Bách Xuyên đoàn hãy cùng chúng tôi trở về tổng bộ. Đến lúc đó chúng ta sẽ ký kết một bản hiệp định chia sẻ mạch phù văn. Cao Dương, đi đâu vậy? Mọi người cứ về trước đi, tôi tự về được. Cậu ấy sao thế? Chúng ta về thôi, cứ để cậu ấy một mình bình tĩnh lại. Mấy ngày qua cậu ấy đã phải trải qua quá nhiều chuyện rồi. Con về rồi đây. Mẹ chắc đang ở bệnh viện chăm bố. Em gái thì đi học rồi. Mấy ngày nay cậu đi đâu thế? Tôi có chuyện này rất quan trọng muốn nói với cậu. Dương Dương, mẹ biết con bận rộn. Khi nào rảnh, nhớ gọi điện về nhà nhé con. Em gái con cũng lo cho con lắm đấy. Nhưng mà nó không nói ra thôi. Sao còn chưa về nữa? Có phải lại đi đánh quái mà không rủ tôi đi cùng không? Thật kỳ lạ. Khó khăn lắm mới thoát chết trở về, vậy mà lại chẳng thấy vui vẻ chút nào. Kia là cái gì? Hồng Phong, không thể nào, mày rõ ràng đã chết rồi mà. Quên rồi sao? Đây là món quà lớn mà tao dành tặng mày đấy. Chưa chết đâu. Tao là Hồng Phong của quá khứ. Cao Dương, cứu tôi. Cao Dương, cứu tôi với. Cứu tôi. Xin lỗi. Tỉnh lại đi. Thanh Linh, cậu đến từ lúc nào vậy? Cũng được một lúc rồi. Tôi vừa gặp ác mộng. Không có nói gì kỳ quái đấy chứ? Không có. Vậy cậu qua đây tìm tôi có việc gì? Hôm nay tôi ở trường nghe nói Vạn Tư Tư chết rồi. Có liên quan đến cậu không? Thanh Linh, Vạn Tư Tư đúng là bị người ta sát hại, nhưng cậu yên tâm, sẽ không liên lụy cậu đâu. Được. Cao Dương này, ở cái thế giới chó chết này, không cần phải nói lời xin lỗi đâu. Nhớ lại lần đầu tiên Thanh Linh xông vào phòng mình, cũng mới chỉ 1 tháng trước thôi. Vậy mà cứ mơ hồ như thể là chuyện của kiếp trước vậy. Cũng không biết tiếp theo đây sẽ còn chuyện gì xảy ra nữa. Chỗ này một bóng ma cũng không có. Bách Xuyên đoàn sao lại mở khu chợ quỷ quái ở đây nhỉ? Nơi này âm u quá đi mất. Bách Xuyên đoàn đúng là nghèo kiết xác. Nghèo hay không không quan trọng. Bách Xuyên đoàn chọn nơi này làm địa bàn, tất nhiên phải có lý do của họ. Vì sao? Bởi vì ở đây vắng người, người ít thì quái thú cũng ít, an toàn. Thì ra là vậy. Cái gì thế kia? Hoan nghênh.
Quang Lâm. Oan hồn, chúng ta xuống cả âm tào địa phủ rồi hay sao? Làm gì mà ngạc nhiên thế? Chẳng phải chỉ là một cái nhà mà cũ nát thôi sao? Hoan nghênh các vị bằng hữu của 12 con giáp đã đến. Bách Xuyên đoàn vô cùng vinh hạnh. Bách Xuyên dạ hành đã chính thức bắt đầu. Chúc quý vị mua được những trang bị vừa ý. Mỗi tháng một lần Bách Xuyên dạ hành được tổ chức, thực chất chính là một khu chợ đêm do Bách Xuyên đoàn đứng ra. Chợ đêm bán đủ loại trang bị, vật phẩm bổ trợ cùng các loại vật dụng sinh tồn khác nhau. Trang bị là mặt hàng chủ lực, được chế tạo từ ông kim. Loại kim loại này có thể cộng hưởng năng lượng với người thức tỉnh, giúp gia tăng sức mạnh đáng kể. Đôi găng tay này có vẻ rất hợp với ngọn lửa của mình, có thể giúp việc phát động năng lực trở nên trơn tru và tập trung hơn. Nhưng mà 12 ông kim thì đắt quá. Tiền lương mình nhận được mới có 5 kim thôi, lại còn cho Thanh Linh vay để mua trang bị nữa. Giờ chỉ còn đúng 1 kim. Mua được cái gì chứ? Thôi tháng sau quay lại vậy. Đợi đã. Anh muốn mua đồ à? Thật không dễ dàng gì. Tôi còn trẻ thế này đã phải ra ngoài bươn trải kiếm tiền nuôi gia đình rồi. Tôi chỉ xem băng cua thôi. Khoan đã. Đôi găng tay này giá nhiêu? 12 kim. Gì cơ? Tôi không còn nhiều tiền đâu. Tôi vừa học được tuyệt kỹ trả giá kiểu bà thím từ cảnh sát Hoàng xong, thử luyện tay nghề chút nào. 12 kim á? Cho cái đôi găng tay rách này, cái đường nét này, đường may này, kiểu dáng này, toàn hạng 3 cả. Cả cái biểu tượng này xấu như cục phân bò vậy. Cả cái thái độ phục vụ của cô cũng không sọc nữa. Hai anh em tôi đợi cô mòn cả dép rồi đấy. Thế các anh không lấy nữa à? Thấy cô tuổi còn trẻ mà cũng vất vả, tôi đầy miễn cưỡng mua vậy, coi như kết giao bạn bè. Vậy anh trả bao nhiêu à? Giá chốt 2 kim. Cậu dùng cái kỹ năng trả giá gì thế hả? Thả đi ăn cướp cho nhanh. Người ta làm sao mà bán cho được chứ? Bán cho anh. Đưa tiền đây. Khỏi cần sùng bái anh đây. Anh đây chỉ là huyền thoại thôi. Thế mà cũng được à? Cô bán thật đấy à? Tiếc thật. Giờ tôi chỉ còn đúng 1 kim thôi. Hay là chúng ta lưu số liên lạc đi, tháng sau tôi quay lại tìm cô. Tôi không có điện thoại, lần sau cũng không ở đây nữa. Xem ra hai ta đúng là không có duyên rồi. Đồ khác không xem nữa à? Thôi. Thứ gì vậy? Thú, cảnh báo. Bị tập kích rồi. Mau chạy đi.